Ủa anh chờ em có lâu không? Không, anh mới tới à. Mà bộ nay quán đổi đồng phục hay gì vậy? Đâu có, hôm nay em đem theo đồ thay á. Trời ơi, em mặc đồ nào cũng đẹp, làm vậy chi cho mất công. Đâu ra đó với anh, đi làm đi chơi chứ. Rõ ràng vậy thôi cũng ok, nhưng mà thật sự là anh thích bộ này hơn á. Mà đi chưa anh? Ok đi em. Ủa, từ từ. BMW bên đâu rồi? Anh gửi người ta đi map lại xăng rồi, nó bị dư xăng, mỗi lần đèn xanh đèn đỏ anh thòng ra cái nổ bụp bụp giống mấy bữa em cũng nghe đó, nó nổ bụp bụp vậy anh thấy phiền quá nên anh gửi đi rồi. Ủa vậy hả? Vậy thôi đem xe anh vô bãi gửi đi rồi lấy xe em đi, chứ xe này em đi cái gì? Ủa anh thấy xe đạp điện này ok mà em, nó tiết kiệm với lại chạy nó im ắng lắm, mình dễ nói chuyện hơn. Mà nếu em không thích nó thôi, bữa khác mình đi chơi cũng được. Thôi lỡ rồi đi luôn nha anh. Đi nha. Rồi ok, lên anh chở đi. Anh như con cáo, Em như một cành nho xanh. khi em còn trẻ và đẹp, em lại luôn dành cho anh. Dành cho lời nào? Xe này nó độ 62 tự do mạnh lắm. Bốc đầu luôn. Anh ơi, đâu có chơi cho anh nào. Cưỡi ngựa hả? Tí nữa anh về anh cho cưỡi anh vui hơn. Em thích cưỡi này à. Ê, chơi mấy trò chơi vui không? Vui. Đi chơi nữa không? Thôi không chơi đâu, mệt quá. Thấy em chơi toàn thua không lỗ thấy bà luôn. Ai mà khát nước quá. Khát nước hả? Để anh chở em về quán uống nước. Thôi anh về mình đi, ai rảnh em về. Nó giận chứ. Đi uống tà tưa, hôm qua rủ đi uống tà tưa mà. Ok không? Tà tưa quán em làm gì có. Ok, let's go. Trà sữa đây ngon không? Ngon chứ. Ê sao quán em không bán trà sữa luôn ta? Người ta bán thấy cà phê với mấy thức uống khác không à? Em mà làm chủ quán là em cũng bán rồi á. anh mà riêng anh là anh thấy em có tố chất á, mốt thế nào cũng lên làm chủ à. Ê lúc đó nào lên làm chủ chiếu cố anh làm đội trưởng đội giữ xe hay là bưng bê các kiểu ha? Anh có tố chất gì mà anh đòi làm nhân viên của em? Anh á thì anh có nhiều cái hay ho lắm, nhưng mà ngay chỗ này đông quá anh không cho em coi được. Em coi là em phái em nhận anh liền à. Ê mà tên thiệt của em là gì đi, chứ mỗi lần gọi cái tên của em bây giờ á anh khát nước luôn á, nó dài quá. Tên mẹ em đặt cho em á là cô bé thích độ xe á, anh cứ gọi tên đó là được rồi. Nữa nó xạo mặt không biến sắc luôn trời. Sức trình chứng minh anh mới tin á. Rồi 20 tuổi không? Chưa. 21 22? Nhiêu tuổi? Em chưa 18. Nữa. Có giấy khai xanh là chứng minh gì không, lấy đi anh mới tin. Em chưa có giấy chứng minh luôn á. Ở nhây ta. Vậy là lát nữa anh có lỡ làm gì em hứa là đừng có mét mẹ nha. Ủa định làm gì em? Hay là thôi để em gọi cho mẹ, anh nói chuyện với mẹ luôn nha. Vậy là xin mẹ hả? Muốn làm gì là xin mẹ hay sao? Thì gọi nói chuyện với mẹ cho chắc đi, chứ mất công em về em nói vậy à. Thôi em nói chết anh á. Ê mà em chơi xe lâu chưa? Em cũng mới chơi đây à. Mới chơi đây mà thấy độ xe tùm lum á, toàn đồ ngon không? Em đi làm cà phê nhiêu tiền là dồn hết vô đó đó. Anh thích em nha. Quan trọng là đam mê thôi đúng không? Chứ còn tiền bạc thì nó để phục vụ cho cái đam mê mà.
Còn mì gói hay mì tôm gì thì kệ tính sao. Với lại anh thấy em làm cái chỗ cà phê á, em làm sáng hoặc làm chiều thôi. Vậy khoảng thời gian còn lại em làm gì thêm không? Làm biếng. Làm gì chứ? Làm biếng. Làm biếng hả? Ừ. Vậy thua rồi. Ủa anh chơi xe lâu chưa? Anh hả? 2 năm rưỡi 3 năm rồi. Là lâu lắm rồi ha. Đúng rồi, anh chơi lâu rồi. Không, mà ngoài chơi xe ra em còn thích chơi gì nữa không? Em thích chơi đàn. Chơi đàn gì? Đàn ông sao á. Đàn ông sao? Bộ môn em chơi cũng ngộ quá ha. Vậy cái mùa trung thu vừa rồi chắc chơi hoành tráng vui vẻ hả? Chơi overnight luôn. Mong đủ anh. Anh cũng chơi đàn. Mà đàn tỳ bà. Biết chơi luôn. Biết chứ. Tối nào anh cũng chơi cái đàn tỳ bà đó. Bữa chơi nào tối không hả? Anh chơi buổi tối không? Rồi ngày không chơi. Cho nó yên ắng, nó vắng vẻ. Nó thích thú hơn. Bữa nào em lấy cái đèn, còn anh lấy cái đàn là hai đứa mình cùng chơi ha. Ủa, cái chiếc BMW của anh mua lâu chưa? Chiếc BMW thì anh mới mua 6-7 tháng Chiếc đó chắc cũng nhiều tiền ha. Mua đặt thùng luôn á, là 700 á, là luôn giấy tờ lăn bánh luôn á. Còn nếu mà em mua lại á, thì mà xe còn can á, thì khoảng 500. Vòng vòng đó. Mua 700 rồi mà còn độ thêm nữa chắc cũng nhiều á. Mà em biết sao cái khổ là vậy nè, mình mua xe 700 triệu á, mình đâu có độ mấy đồ chơi phay vài triệu được đó, mình phải độ mấy đồ chơi riêu chứ để người ta nhìn vô người ta nói. Chứ hôm này mua có tiền mua xe không có tiền độ xe kỳ, bởi vì phải độ mấy đồ riêu, độ tổng tiền độ chứ không phải 200 mấy à. Bởi vì nỗi khổ chứ đâu phải sung sướng gì đâu. Trời, bỏ gần cả tỷ luôn á. Có sao đâu, anh cũng giống em mà, đam mê thôi, làm có nhiêu tiền qua nhiêu xe hết. Trong mấy chiếc xe phân khối lớn em thích chiếc đó nhất. Thích chiếc cá mập nhất hả? Anh thấy em là có điểm chung rồi đó. Vậy bữa nào anh chở em làm tour mini đi đâu đó chở. Hợp lý á. Hợp lý không? Hợp lý. Ok, vậy mình chốt cái kèo này luôn nha. Bữa nào lấy chở đi chơi bữa. Okay. Chạy 299 đồ. Không lên nổi 300 hả? Nó thật ra nó hơn 300 lận, nhưng mà đồng hồ nó chỉ hiển thị tới 2.9 thôi. Mấy chiếc phân khối lớn là vậy, chứ chưa trải nghiệm tốc độ lần nào đúng không? Chưa. Mình chạy gió đồ chưa giờ núp gió luôn á. Chạy phiêu lắm, chạy phiêu còn hơi chơi đàn bà, đàn tỳ bà nữa. Bữa nào trải nghiệm ha. Rồi ok, thống nhất vậy nha. Mà em, anh thấy em làm gì đi đâu cũng đi mình á, bộ hàng tồn kho hả, còn ế hả? Không phải là ế, mà là đang chờ người tử tế để yêu thôi. Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt, người tử tế nè. Nhưng mà chắc chắn là em đã từng có người yêu rồi đúng không? Bây giờ không biết sao nhưng mà đã từng có rồi đúng không? Anh nhìn phản khoáng đoán ngay. Rồi mà sao không yêu nữa? Kể nghe cha coi đang rảnh nè. Câu chuyện nó ly kỳ hấp dẫn lắm. Ly kỳ lắm mà. Bây giờ cực kỳ luôn. Không sao đâu, cứ kể đi anh nghe nè, anh nghe hồi hộp rồi đó. Mà câu chuyện đó nếu mà em kể ly kỳ hấp dẫn tới ngày mai luôn á, anh chờ được tới ngày mai không? Hai mấy em tóm tắt đi. Tóm tắt, cái ly kỳ hấp dẫn nó nằm trong chi tiết á. Chắc anh hiểu được mà. Tóm tắt đi chứ ở đây tới ngày mai chua lắm. Vậy thôi, tóm tắt sơ lược là như vậy. Tóm tắt này rồi nghe. Nói chung á là em chia tay cũng lâu rồi. Rồi chia tay lâu. Tại vì lý do không đơn giản là hồi đó xe em chưa có độ á. Xe em còn zin á. Mê em lắm. Ê, thằng nào cũng vậy mà nghe zin là mê à. Mê em lắm. Không, nên em tập tành độ xe đồ á. Độ mạnh hơn xe nó nên nó nhục quá nó bỏ em hay sao á. Cái câu chuyện của em nghe nó xàm chứ. Chưa bao giờ anh nghe cái câu chuyện nào nó xàm như câu chuyện của em. Nhưng mà nó tánh kỳ ha, đáng ra là nó phải đi độ cho xe nó bằng hoặc hơn xe em chứ tự nhiên thua cái chia tay. Tánh kỳ cục thiệt chứ. Mà không biết sao nha, anh nhìn từ lúc anh nhìn thấy em lần đầu là anh thấy em có cảm giác hao hao giống nhỏ bạn anh cực kỳ luôn. Nhỏ bạn anh hả? Nhỏ bạn bên Nhật của anh. Nhỏ bạn thân, tối nào anh cũng coi nó diễn hết. Ủa diễn viên hả? Mấy bộ phim của nó là anh không coi, không trượt phát nào luôn. Ồ, mặt em giống diễn viên hả ta? Cái gương mặt của em gương mặt điện ảnh á. Ồ. Thân không?
Hơn tối nào cũng nhìn nó đó, đã lắm. Thân mốt đăng ký cho em vé với nha. Bữa nào anh kêu nó cân nhắc thì giới thiệu em. Còn anh sao? Sao là sao? Sao? Thấy đi uống cà phê có mình không à? Thì em biết rồi đó, mấy thanh niên chơi xe độ đâu phải lúc nào cũng tìm được bạn gái dễ như mấy người bình thường. Đâu con gái nào thích leo xe nổ bùm bùm đâu, người ta dị nghị này kia, nên cũng đang trong quá trình tìm một cô bé thích xe độ để ngồi cái yên sau. Yên sau đang trống. Thôi mệt quá, thôi đi về. Giờ chỉ sớm, còn sớm mà. Về nhà là còn làm biếng nữa. Nhà còn bao nhiêu việc để làm biếng. Rồi ok, vậy về. Thôi đi. Em ơi, không ấy mình xuống đây nghỉ xíu đi tiếp anh B quá. Chỗ này nghỉ xíu rồi đi tiếp. Ở đây hồi đó em cũng tầm giờ này nè, em tập bơi ở trong đây nè. Gì? Em tập bơi trong đấy hả? Đúng rồi. Anh thì lúc tập gym phía trên đây nè. Ủa sao lúc đó mình không quen nhau sớm hơn à? Anh làm gì? Anh làm như là gì cũng giống trong phim á. Mà nói chung là mọi sự trùng hợp đều là do con người sắp đặt đúng không? Rõ ràng như vậy. Đi xuống bờ hồ đó cha. Xuống đây cho lâu quá anh cũng vô đây. Rồi đó anh mê công viên này lắm. Nhớ hồi xưa nhìn cái hồ nước ở trong veo, cá xanh, cá vàng, cá đỏ, cá lồng tông, cá ngựa, cá tùm lum á, bơi tủm nhìn phê đó. Mà nay không biết sao không? Thấy mấy con cá này đang thui lụi, mấy con cá trê, cá lóc vậy. Chán phèo. Mà bữa nay đi chơi anh vui không? Vui mà công nhận nha. Gì? Lâu lắm rồi mới được đi chơi vui vậy luôn á. Nghe em nói vậy anh ấm lòng ghê. Mà anh đi chơi em thấy vui không? Dĩ nhiên. Nói thật sự với em luôn á là gặp em và nói chuyện với em là anh vui rồi, đủ vui rồi. Mà sau bữa nay may mắn được đi chơi cùng em nữa thì tuyệt cúng em, không còn gì bằng. Nhưng mà nếu như có lần đi chơi sau á mà hai đứa mình đi bằng BMW chắc vui hơn ha. BMW à? Bộ em thích BMW lắm, sao anh thấy em cứ nhắc tới BMW phải ta? Thì em nói rồi mà, trời ơi, lúc ở trong Aeon em có nói là trong dàn siêu xe thì anh thích chiếc đó nhất á. Nhưng mà anh thấy á, mình đi chơi bằng chiếc xe đạp điện nó cũng ok mà. Nó êm ắng mà nó tốt mà em, đâu có sao đâu. Chiếc xe đạp điện với chiếc BMW thì nó cũng là xe, nó cũng là phương tiện di chuyển. Nó cũng giúp chúng ta đi từ nơi này tới nơi kia, nó giúp chúng ta đi về tới nơi, về tới chốn. Anh thấy nó như nhau mà đâu có sao đâu. Sao anh cảm giác như em quan trọng về cái chuyện mà xe này xe kia quá vậy? Thật sự luôn á. Hôm nay lúc mà em đồng ý đi chơi với anh trên chiếc xe đạp điện á, anh đã thấy được rõ cái sự miễn cưỡng trên gương mặt của em. Và anh nói thẳng với em luôn á là anh cũng miễn cưỡng để đi chơi với em ngày hôm nay. Tại vì anh không muốn đi cùng một người quan trọng vật chất như em. Anh nói vật chất á là anh còn tôn trọng em. Nói thẳng ra em là một đứa hám tiền. Những loại người con gái như em á, ngoài kia đầy, mua lúc nào cũng được hết á, tại nó rẻ quá mà. Mà nói với em một lời chân thành luôn á, nếu mà bản thân của em á không thay đổi, anh khẳng định với em luôn, em sẽ không bao giờ tìm được một người nào thật lòng với em. Tại em đến với người ta đâu có thật lòng đâu, em đến với người ta vì cái hình ảnh, vì cái vật chất, và cụ thể hơn là vì tiền. Và ngày hôm nay á là ngày đầu tiên em đi chơi với em, và anh chắc chắn rằng đây cũng là ngày cuối cùng. Tại vì em thay đổi quá nhiều, em thay đổi trong suy nghĩ của anh quá nhiều rồi, em khác xưa. Anh nhớ những ngày đầu gặp em rất là cá tính, em có cái chất riêng của em khó bị chinh phục. Nhưng mà sau lần gặp hôm trước á, chỉ vì một chiếc xe BMW thôi mà em thay đổi hoàn toàn. Và có thể, không phải và có thể nữa, mà chắc cứu luôn, là anh sẽ không muốn gặp cái bản mặt em vào bất cứ lần nào và bất cứ ở đâu nữa. Anh á, em là con người như vậy á, rồi sao? Anh lấy cái tư cách gì mà anh nói em? Anh xem lại bản thân mình đi. Anh lấy người khác ra làm trò đùa hết lần này tới lần khác. Anh xem bản thân mình làm vậy có đúng không?